Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vân tái hợp trong Trở về với Vì sao. Sự tham gia bất ngờ của Đặng Vĩ đã gây nên cuộc tranh luận sôi nổi. Nói đến Nhậm Gia Luân, hai bộ phim cổ trang đầu tiên hiện lên trong đầu là Đường Tăng Vinh Quang và Dưới Quyền Thế. Cách diễn giải vai diễn của ông luôn khiến khán giả phải đau đầu suy nghĩ và bị cuốn hút. Trong hai bộ phim này, Nhậm Gia Luân đã khắc họa nhân vật Lý Sở và Lục Nghi một cách trọn vẹn nhất, mang đến cho họ tâm hồn sống động và thú vị. Theo sự nổi tiếng của anh tăng vọt, danh sách diễn viên Anh hợp tác cũng ngày càng xa xỉ. Từ Địch Lệ Nhiệt Ba đến Dương Tử, Trương Huệ Văn và các nữ diễn viên trẻ khác, mỗi lần đối đầu với Nhậm Gia Luân đều rất thú vị. Tuy nhiên, trong lòng khán giả, sự kết hợp của anh với Tan Tùng Vân chắc chắn là sự kết hợp ăn ý nhất. Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận đã hợp tác ăn ý trong Trở về với Vì sao, và sự tỏa sáng mà cả hai thể hiện đã khiến nhiều người hâm mộ phim truyền hình khó quên. Sự hợp tác giữa hai người không chỉ là về ngoại hình bổ sung cho nhau mà còn là sự hiểu ngầm và giao tiếp cảm xúc trong cốt truyện. Vì vậy, nhiều người hy vọng rằng họ có thể chung tay một lần nữa. Và lần này, cuối cùng chúng ta cũng có được tin vui, hai diễn viên sẽ xuất hiện rạng rỡ trong bộ phim truyền hình mới, Return as a Star. Bộ phim này chủ yếu kể về chuyện tình giữa Cố Niệm Bắc và Mộ Sở Chân. Gu Niên Bay không chỉ thông minh và dí dỏm, mà còn là một phiên dịch viên hùng hồn, hoạt bát và dễ thương, hoàn toàn phù hợp với tính khí của Đàm Tùng Vận, trong khi M.U. Sukhan là đại diện của một giám đốc điều hành hống hách, không chỉ có vẻ ngoài quyến rũ mà còn có khí chất huy hoàng của một ông hoàng điện ảnh. Khí chất của Nhậm Gia Luân quả nhiên rất chuẩn xác, chỉ cần tưởng tượng thôi cũng thấy bối cảnh của hai nhân vật này thật thú vị. Hai diễn viên tài năng, Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận, một lần nữa hợp tác với nhau, mang đến những khả năng vô hạn. Tôi tin rằng sự hợp tác của họ sẽ tạo nên những tia sáng rực rỡ trên màn ảnh và mang đến một cốt truyện cảm động. Điều thậm chí còn đáng ngạc nhiên hơn nữa là Đặng Vĩ cũng lặng lẽ tham gia bữa tiệc đầy sau này. Diễn xuất của anh trong các bộ phim như Gặp Gỡ Rồng, Sùng Tử và Lăng Lăng Chiêu đã nhận được sự công nhận của đông đảo khán giả, và sự tham gia của anh chắc chắn đã tạo thêm điểm nhấn mới cho Trở về là Vì sao. Đặng Vy sẽ vào vai một tình địch cạnh tranh với Mộ Sở Chân do Nhậm Gia Luân thủ vai trong vở kịch. Điều này sẽ đẩy bầu không khí của toàn bộ cốt truyện lên đến đỉnh điểm. Khán giả có thể tưởng tượng được sẽ sản sinh ra loại tia lửa nào. Return of the Star sắp tới có tên của Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận, cũng như các diễn viên mạnh mẽ như Deng Wei. Không còn nghi ngờ gì nữa, đây sẽ là một tác phẩm điện ảnh và truyền hình rất được mong đợi. Công tác chuẩn bị cho bộ phim đã được tiến hành, và với tư cách là người hâm mộ, chúng ta chỉ cần kiên nhẫn chờ đợi bữa tiệc thị giác và cảm xúc này. Tôi rất mong được chứng kiến sự hợp tác tuyệt vời giữa Nhậm Gia Luân, Đàm Tùng Vận và Deng Wei trong tương lai gần, chắc chắn sẽ rất thú vị. 02. Bộ phim truyền hình Cẩm Y Chi Hạ với sự tham gia của Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận đã hoàn thành cặp đôi đầu tiên, do cả hai thành lập cũng đã trở thành CP hoàn hảo trong tâm trí nhiều cư dân mạng. Trong chương trình tạp kỹ tối ngày 6 tháng 6, Nhậm Gia Luân và Đàm So Nghiêng lại đứng chung khung hình trong Nhà Nấm. Khác với không khí ngọt ngào trong vở kịch, hai người vốn là bạn thân của nhau cũng không hề nhẫn tâm khi chiến đấu với nhau. Lúc đầu, Đàm Tùng Vận, người đến thăm Nhà Nấm lần thứ hai, có vẻ quen thuộc với bộ phim. Đối mặt với người mới, Nhậm Gia Luân của Nhà Nấm luôn cằn nhằn lo lắng trước khi bước vào. Đàm Tùng Vận, người đang trong trạng thái hoàn toàn thoải mái, không còn cách nào khác ngoài việc nói Zen Guo Khao, thế là đủ rồi. Để thỏa mãn sự tò mò của cô, Đàm Tùng Vận đã lên kế hoạch chơi đàn ukulele trong khi Hoang Lây đang nấu ăn. Tuy nhiên, yêu cầu như vậy lại bị Nhậm Gia Luân chất vấn. Anh không muốn làm việc à? Những lời phàn nàn không thương tiếc đối với bạn đời của mình đã khiến Đàm Tùng Vận tức giận và giống như biểu tượng cảm xúc. Dù cả hai thường xuyên ở trong tình trạng hạ bạn nhau, nhưng những cảnh thân thiện vẫn tồn tại.
Trong trận chiến, lễ hội té nước, khi nhìn thấy Đàm Tùng Vận bị bao vây, Nhậm Gia Luân sẽ lập tức xông ra giải cứu. Trên thực tế, giữa hai người không có nhiều cảnh tương tác và hầu hết đều duy trì khoảng cách lịch sự giữa bạn bè. Hai người hoàn toàn tách biệt khỏi vai diễn trong vở kịch, ở trong trạng thái tự nhiên, không hề bối rối khi ở cùng một khung hình. Có vẻ như Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận, cả hai đều là những cựu diễn viên kỳ cựu, cũng đã hợp tác trên màn ảnh và quản lý mối quan hệ cân bằng như những người bạn ngoài màn ảnh. Là một người đàn ông đã có vợ, Nhậm Gia Luân có mối quan hệ tốt với nữ diễn viên mà không hề mất đi cảm giác cân đối. Có rất ít vụ bê bối về anh ấy, điều này phản ánh trí tuệ cảm xúc cao của anh ấy. Trước đó, Nhậm Gia Luân và Đàm Tùng Vận xuất hiện trong các chương trình tạp kỹ để quảng bá tác phẩm của mình. Hai người luôn giữ khoảng cách an toàn cũng bị thế giới bên ngoài bàn tán. Không giống như những đối tác khác thường xuất hiện trên các chương trình quảng bá tác phẩm của mình, Đàm Tùng Vận và Nhậm Gia Luân đã đứng khá xa nhau ngay từ đầu. Trong lúc chơi game, Nhậm Gia Luân, người nhận nhiệm vụ an ủi Đàm So Nghiêng, cũng khéo léo nhờ Tống Uy Long giúp đỡ. Về vấn đề này, Nhậm Gia Luân không chỉ cho biết hai người có nhiều khả năng hợp nhau hơn mà còn tỏ ra vẻ mặt đang xem kịch. Ngay cả khi anh ấy chơi trực tiếp sau đó, quy trình CP ban đầu sẽ bị phá vỡ chỉ bằng cách nói, này, bạn là vậy. Vừa tạo ra bầu không khí hài hước, vừa tránh được cảm giác ngượng ngùng khi nói chuyện ngay tại chỗ với Đàm Tùng Vận. Ngoài việc luôn giữ khoảng cách lịch sự, hãy để CP Tang tiếp tục thi đấu. Nhậm Gia Luân, người hiện đã trở thành nam chính nóng bỏng của loạt phim truyền hình, không hề oán hận khi nói về trải nghiệm đau buồn khi mới ra mắt. Khi được hỏi liệu anh có biết nấu ăn hay không, Nhậm Gia Luân, người thừa nhận rằng anh biết nấu ăn khi gặp hoàn cảnh khó khăn, cũng chia sẻ kinh nghiệm khó khăn của bản thân. Sau khi ra mắt, tác phẩm đầu tiên anh đóng không những không được phát sóng mà công ty còn phớt lờ suốt 1 năm trời. Không có việc làm và không có thu nhập, để tồn tại, anh phải nấu một món mỗi ngày cho 2 bữa. Trước sự hiểu biết của He Ji-ong rằng nấu ăn là một cách để tiết kiệm tiền, Nhậm Gia Luân cũng thẳng thắn cho rằng đó là vì không có tiền để ăn đồ ngon nên đã tự nấu ăn và giả vờ sống tốt, mạng sống. So với nhiều người không thèm nhắc đến những trải nghiệm bi thảm trong quá khứ sau khi thành công, Nhậm Gia Luân có vẻ rất thờ ơ khi nói về quá khứ cay đắng này, thậm chí trên mặt còn lộ ra vài nụ cười. Kể lại quá trình khó khăn nhất trong cuộc đời bằng giọng điệu điềm tĩnh cũng đủ cho thấy sức mạnh nội tâm và sự tự tin bên trong của Nhậm Gia Luân sau khi trở nên nổi tiếng. Anh tuyên bố kết hôn khi sự nghiệp đang trên đà thăng tiến và luôn đề cao tinh thần tu dưỡng của một người đàn ông đã có gia đình khi làm việc với bạn đời là nữ. Từ một người vô danh và minh bạch đến việc tiếp tục trở nên nổi tiếng như ngày nay, Nhậm Gia Luân cũng đã sử dụng tính cách vững vàng và sức mạnh ấn tượng của mình để đạt được bước đột phá trong giới tài năng trẻ.